Ok, xin chào các bạn, chào mừng các bạn đến với channel của mình. Trong video này mình sẽ chia sẻ với các bạn một số cái thông tin về việc là YouTube nó trả tiền cho các bạn như thế nào. Là một, với hai nữa là cái thời gian YouTube nó chuyển tiền cho bạn. Sau đó là mấy cái thắc mắc của các bạn về cái Google AdSense, làm nào để xác minh danh tính, rồi là kiểu xác minh thủ công thì như thế nào. Mình sẽ chia sẻ mấy cái thông tin đấy, tại vì mình thấy cũng nhiều bạn mới làm YouTube ấy, thì các bạn kiểu thắc mắc ấy, xong rồi các bạn không làm đúng ấy, rồi các bạn không nhận được tiền của YouTube ấy, thì nó hơi bị tiếc. Ok. Thực ra thì về cái phần mà gọi là trả tiếc như nào ấy, thì ở trong cái trang hỗ trợ của Google AdSense ấy nó có hết rồi nhé. Nó có hết các cái thông tin ở đây, các bạn có thể vào đây các bạn đọc ấy. Nếu như mà các bạn thích thì mình sẽ đặt cái đường link này dưới mô tả để các bạn xem nhé. Để mà nhận tiền từ YouTube ấy, thì các bạn chú ý là các bạn sẽ phải có một cái tài khoản gọi là Google AdSense. Nó giống như là một cái ví điện tử của bạn ấy. Thì cái ví này thì YouTube nó sẽ trả tiền vào đấy. Thì YouTube nó chỉ là một trong những cái nguồn tiền mà Google AdSense nó nhận được thôi. Ví dụ là từ YouTube này, rồi là từ quảng cáo từ các cái website này, từ app này, rồi nói chung là tất cả các cái sản phẩm của Google ấy, thì họ đều có thể trả tiền bạn qua cái Google AdSense. Và mỗi một người nhé, một người là công dân Việt Nam thì bạn chỉ có một cái Google AdSense thôi. Thế tuy nhiên ấy, thì một Google AdSense thì các bạn có thể kết nối được với nhiều tài khoản YouTube nhé. Ví dụ mình thì mình có 2 tài khoản YouTube, tức là mình có 2 kênh YouTube, thì mình đều kết nối với một cái Google AdSense thì nó vẫn ok thôi. Hàng tháng là tổng hợp được bao nhiêu tiền nó trả cho mình. Thế còn bạn có 5 có 10 kênh YouTube thì nó cũng như vậy thôi. Và cái tài khoản AdSense ấy thì bạn có thể thay đổi được. Còn kênh YouTube thì nó không liên quan gì đến cái tài khoản AdSense của bạn cả. Nó chỉ là cái ví đựng tiền thôi. Còn nhiều bạn thắc mắc là nếu mà em kiểu Google AdSense của em không xác minh được thì kênh YouTube của em có bị mất hay không, có bị chết hay không ấy, thì cái đấy nó không, hoàn toàn không xảy ra nhé. Các bạn không dùng tài khoản AdSense của mình thì các bạn có thể lập tài khoản AdSense của vợ bạn, của em bạn, rồi của bố bạn, mẹ bạn các thứ ấy. Thì các bạn là cứ lập một cái tài khoản AdSense, sau đấy xác minh danh tính, xác minh địa chỉ, sau đấy ok rồi thì các bạn có thể kết nối với cái tài khoản YouTube hiện tại hoàn toàn là vô tư. Thế thì còn cái việc xác minh thì nói chung là cái xác minh Google AdSense thì nó hơi phức tạp, lằng nhằng ở cái chỗ là nó phải gửi cho mình một cái phong bì mà chứa cái mã PIN. Tuy nhiên là nếu như mà bạn không nhận được cái đấy ấy, thì bạn cứ yêu cầu nó gửi cho bạn khoảng 3 lần. Quá 3 lần rồi thì các bạn có thể xác minh thủ công. Xác minh thủ công bằng cách là các bạn vào cái phần trợ giúp của Google AdSense ấy. Thì sau đấy là các bạn yêu cầu nó là xác minh thủ công, trả lời mấy câu hỏi của nó, sau bạn gửi cái căn cước công dân này, hoặc là hộ chiếu này, hoặc là bằng lái xe này, nói chung là chụp ảnh hai mặt của cái đấy nhé, sau bạn gửi cho người ta xác nhận thì nó sẽ xác nhận cho bạn trong vòng khoảng tầm 24 giờ thôi. Nói chung là rất là nhanh, không có gì phức tạp cả. Đâm ra là nếu như mà bạn nào mà không nhận được mã PIN thì các bạn có nên làm theo cách đấy. Mình sẽ đặt cái video mà mình hướng dẫn làm ở ngay trên góc này nhé, để các bạn có thể theo dõi. Đó là cái việc mà YouTube nó trả tiền. Thế thì khi mà YouTube nó trả tiền cho bạn ấy, thì bạn sẽ rút tiền bằng cách nào? Thì hiện tại nhé, thời điểm năm 2022 ấy, thì YouTube nó cho phép bạn là tạo cái tài khoản ngân hàng. Tức là kết nối với tài khoản ngân hàng của bạn. Bạn có thể kết nối với lại tài khoản ngân hàng của bất kỳ cái ngân hàng nào ở Việt Nam cũng được. Tài khoản tiền Việt cũng được, tài khoản tiền đô cũng được. Nhưng mà YouTube thì nó sẽ trả bạn bằng tiền đô. Thế còn nếu như mà bạn có tiền Việt thì nó sẽ trả tiền đô, sau đó là cái ngân hàng của bạn ấy nó sẽ convert sang tiền Việt. Đấy, thì nó đơn giản như thế thôi, tức là cái kết nối với lại cái tài khoản ngân hàng. Nên ra là bạn buộc phải có cái tài khoản ngân hàng thì các bạn mới có thể nhận được tiền của YouTube nhé. Trước đây thì đi ra cái gọi là Western Union các thứ gì đấy để đi rút tiền, nên ra ai cũng cầm một sập tiền khi mà lĩnh lương YouTube về. Nhưng mà bây giờ thì kiểu trả tiền qua tài khoản rồi. Thì việc trả tiền qua tài khoản ấy thì nó rất là tiện. Ở cái chỗ là nếu như mà bạn phải nộp thuế chẳng hạn ấy, thì các bạn có thể sao kê cái đấy ra. Sao kê là hàng tháng YouTube trả cho bạn bao nhiêu tiền ấy, rồi bạn đưa lên cơ quan thuế là người ta sẽ xem vào đấy là người ta biết. Thế là bạn có thể tính ra tiền thuế bạn nộp rồi. Chứ nó không phải kiểu là mỗi tháng bạn rút tiền các thứ, nó lằng nhằng hơn ngày xưa. Đấy là cái việc nó trả tiền. Thế còn cái việc nó trả tiền vào ngày nào ấy, thì thông thường cái timeline của nó là từ ngày 21 đến ngày 26. Tức là trong khoảng từ ngày 21 đến ngày 26 nhé. Tuy nhiên là có nhiều bạn ấy thì xác minh xong rồi nhưng mà Google nó vẫn chưa trả tiền cho các bạn ấy. Thì nó liên quan đến cái vấn đề là cái số dư tối thiểu để người ta thanh toán cho bạn nhé, gọi là cái payment threshold. Tức là
khi mà bạn phải vượt qua cái ngưỡng đấy thì Google nó bắt đầu nó mới thanh toán cho bạn. Thực ra thì Google nó kiểu Google AdSense nó làm ra cái này để kiểu nó đỡ phải thanh toán lắt nhắt đấy. Thông thường ấy ở Việt Nam ấy thì là cái ngưỡng là 100 đô nhé. Bao giờ nếu mà các bạn vượt qua được cái ngưỡng 100 đô ấy, thì nó sẽ thanh toán cho bạn cái số tiền đấy. Thế thì nói chung là số tiền thanh toán hàng tháng cứ chảy về tài khoản thôi. Nếu mà các bạn không có vấn đề gì cần phải xác minh lại danh tính rồi các thứ. Thỉnh thoảng thì AdSense nó cũng bắt các bạn là gửi lại chứng minh thư địa chỉ ấy, do các cái yêu cầu của bên thứ ba, như kiểu mình cũng bị gửi lại xác minh về danh tính của mình rồi địa chỉ của mình rồi là chứng minh thư căn cước công dân mới ấy. Thì các bạn cứ chụp các bạn gửi lại cho người ta thôi thì nó ok thôi, thì nó không vấn đề gì cả. Đó là mấy cái vấn đề về thanh toán. YouTube thanh toán cho bạn như thế nào, rồi là thời gian thanh toán ra sao, rồi là chuyển tiền vào đâu, sau đó bạn có thể rút tiền vào tài khoản của bạn, vào tài khoản ngân hàng. Thế còn đối với tài khoản ngân hàng ấy thì nếu mà bạn chưa có tài khoản ngân hàng ấy thì các bạn có thể mở một cái tài khoản ngân hàng thì cũng tương đối dễ thôi, chỉ cần có cái căn cước công dân thôi là các bạn có thể mở được rồi. Các bạn có thể chọn những cái ngân hàng to ở Việt Nam ấy, kiểu Big 4, Big 6 gì đấy để các bạn mở cho nó yên tâm. Thế còn bạn nào mà quan tâm đến cái gọi là phí giao dịch các thứ, mà muốn được miễn phí các thứ ấy, thì các bạn có thể chọn những cái ngân hàng nước ngoài. Ví dụ như mình mở tài khoản ở ngân hàng Shinhan ấy thì nó được miễn rất là nhiều thứ. Shinhan nó là cái ngân hàng lớn nhất Hàn Quốc rồi. Ngân hàng nước ngoài Việt Nam này nó cũng tương đối lớn. Thì mở ở đây được cái là nó rất là an toàn, bảo mật đấy. Nó có nhiều cái gọi là ưu đãi. Ví dụ như là bạn mở tài khoản là họ cho mình miễn phí hết. Nếu mà bạn trả lương qua đấy là khi bạn giao dịch bạn chẳng mất cái phí gì cả. Kể cả phí duy trì tài khoản các thứ các bạn cũng không cần phải, nói chung là không cần phải mất phí. Giống như các ngân hàng khác thì các bạn mở tài khoản sau đó nó có phí duy trì tài khoản này, xong rồi phí quản lý hàng năm các thứ linh tinh ấy, 10 mấy 20 nghìn thôi, nhưng mà nói chung là cũng tốn. Thế thì mỗi lần giao dịch thì các bạn lại tốn một ít tiền. Thế nhưng mà đối với cái ngân hàng Shinhan này thì nó không thu phí gì cả. Thật ra là các bạn có thể xem xét các bạn có mở cũng được. Nếu mà bạn nào ở chỗ gần kiểu Hoàng Mai ở chỗ kiểu Tham City ấy, các bạn có thể mở ở cái ngân hàng Shinhan, chi nhánh Shinhan ở chỗ Hoàng Mai. Mình có bạn đấy, bạn mình tên là Dương ở đấy, bạn có thể gọi cho anh Dương, đặt số điện thoại ở đây nhé. Bạn cứ đọc pass là bạn chú Thuận hoặc bạn anh Thuận ấy, thì sẽ có một dàn gọi là nhân viên xinh xắn ra hỗ trợ bạn. Sau đấy là kiểu nói chung là sẽ nhiệt tình. Tương đối nói chung là ở Shinhan thì mình thấy chỗ nào cũng nhiệt tình. Ok, đấy là về gọi là kiếm tiền, trả tiền các thứ của YouTube. Thế còn một số cái gọi là một số cái mà người mới không biết ấy là các bạn nhiều khi các bạn cứ quá chú tâm vào cái gọi là tức là có tiền quảng cáo của YouTube ấy, rồi các bạn làm YouTube mà các bạn chưa được tiền quảng cáo, hoặc là tiền quảng cáo chưa về các thứ, là các bạn lại nản, các bạn không tiếp tục làm YouTube nữa, các bạn đi xây dựng các cái kênh khác rồi thế này thế kia ấy. Thì thực ra thì theo mình nhá, theo ý kiến cá nhân của mình ấy, thì cái tiền mà kiếm từ quảng cáo từ YouTube ấy thì nó tương đối nhỏ thôi. Tuy nhiên là nếu như là các bạn đã xây dựng được một cái kênh YouTube mà nó có thương hiệu rồi ấy, bạn nổi tiếng rồi ấy, thì bạn có nhiều cái nguồn tiền khác để các bạn có thể kiếm được. Ví dụ như là tiền từ các cái nhà quảng cáo ấy, tức là từ các cái deal ấy, người ta sẽ kiểu yêu cầu tài trợ cho bạn ấy, tài trợ cho kênh của bạn thì nó sẽ nhận được nhiều hơn. Cái số tiền đấy nó sẽ nhiều hơn nhiều so với cái tiền quảng cáo của YouTube. Thứ hai nữa là tiền từ các chương trình affiliate bạn tham gia. Ví dụ bạn có thể tham gia của Tiki này, rồi của là mấy cái trang thương mại điện tử ấy, nó rất là kiểu người ta rất là hỗ trợ tham gia làm affiliate. Thì các bạn chỉ giới thiệu thôi, giới thiệu cho người ta, và nếu như mà các bạn sử dụng sản phẩm các bạn thấy hay, các bạn giới thiệu cho người ta, sau đó đặt link dưới phần mô tả thì các bạn có thể kiếm được tiền hoa hồng rồi. Thì cái đấy nó cũng là một cái nguồn tiền mà thực ra thì nó sẽ nhiều hơn nhiều so với cái việc là kiểu các bạn cứ tập trung chăm vào cái tiền quảng cáo thôi ấy. Chưa kể là nếu như là bạn nào mà chuyên sâu về một lĩnh vực nào đó, bạn có thể xây dựng các cái khóa học này, xong rồi đào tạo trực tuyến online này. Thực ra mình vẫn dạy online nhé. Mình vẫn dạy online mà thường thì là mấy cái người ở Mỹ, ở Úc ấy, người ta đặt mình dạy ấy, dạy edit video rồi dạy phát triển kênh YouTube các thứ ấy, thì mình vẫn dạy một. Mỗi một buổi như thế có thể kiếm được khoảng từ 30 đô đến 40 đô. Thì nó cũng tương đối là kiểu nhiều hơn nhiều so với cái việc là trông vào kiểu view viết các thứ ấy. Hoặc là view rồi nhận được tiền quảng cáo ở YouTube thì nó chả đáng bao nhiêu cả. Khóa học thì mình có tạo, mình chỉ bán rẻ thôi, khoảng 25 đô. Chắc là mỗi tháng thì mình cũng phải được kiểu bán được vài khóa. Nhưng mà mình tạo rồi mình để đấy thôi chứ mình không ấy. Nói chung là nhiều nguồn tiền từ YouTube. Bên cạnh đó là bây giờ thì YouTube nó còn cho mình là cái super thanks, rồi là sticker,
rồi là super chat ấy. Khi mà bạn livestream ấy, người ta có thể donate cho bạn trực tiếp qua cái công cụ của YouTube luôn, chứ cũng không cần phải qua một cái trang web của bên thứ ba gì cả. Thật ra là các bạn kiểu nên ít nghĩ về cái việc là kiểu tiền quảng cáo của kiếp như thế nào. Tại vì các bạn chỉ cần đủ điều kiện để tham gia kiếm tiền thôi. Tham gia chương trình đối tác của YouTube, bạn chỉ cần 1.000 người sub và 4.000 giờ xem, thế thôi là sau đấy là các bạn sẽ có nhiều cách để bạn có thể kiếm tiền cơ mà. Các bạn nếu mà bạn livestream, người ta có thể donate cho bạn tối đa đến 500.000 cơ mà, hay mấy đô cơ mà. Thì chỉ cần 2-3 người mà donate như thế thôi là bạn đã kiếm được khối tiền rồi. Cần gì cứ phải chăm vào cái việc quảng cáo để câu view làm cái gì. Ok, hôm nay chủ nhật, trời thì đẹp, nhưng mà mình làm một cái video ngắn đấy thôi, chia sẻ một số vấn đề về kiếm tiền trên YouTube. Còn nếu như bạn nào mà có thắc mắc gì và các bạn cần hỏi mình ấy, mình sẽ hỗ trợ các bạn. Nói chung là mình rất là nhiệt tình trong cái việc hỗ trợ các bạn. Số điện thoại các thứ thì mình đặt ở dưới phần mô tả, các bạn có thể xem, kết bạn Zalo với mình cũng được, hoặc là Facebook các thứ. Mình nói chung là mình rất là cởi mở. Ai hỏi gì mình cũng trả lời hết, chứ mình cũng không phải là kiểu chảnh chọe gì cả. Tại vì kênh YouTube của mình thì cũng nhỏ thôi, đâm ra là mình không phải là nhiều người cần hỏi lắm, nên là mình hỗ trợ có khi là hỗ trợ được hết. Ok, cảm ơn các bạn đã xem video. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo. Goodbye. Các bạn nhớ đăng ký kênh của mình nhé. Goodbye.